a look around me, taking pages from a magazine. Been looking for the answer ever since we were 17. You know the truth can be a weapon to fight this world of ill intentions. A new answer to the same question: how many times will you learn the same lesson? 'Cause we're gonna be legends. Just scary, it's about to be legendary. Yeah, we're gonna be legends. Gonna teach them all lessons. Got this feeling in our souls we carry. It's about to be legendary. Yeah. Hai họ, thưa các cụ, các ông, các bà và toàn thể cô dì, chú bác, anh chị, em có mặt trong buổi lễ ngày hôm nay. Tôi là Phạm Văn Hòa, là bác của cháu Đặng Đình Thiên Phúc và là đại diện cho họ nhà trai để tiến hành xin lễ xin cưới cháu Đinh Mỹ Linh về làm dâu con của gia đình chúng tôi. Thay mặt toàn thể đoàn nhà trai, tôi xin gửi lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe đến họ nhà gái ạ. Here's to all the late night drunk phone calls that you picked up. Here's to all the bad decisions that you didn't judge. All the love yous and the hate yous and secrets that you told me. Here's to everyone but mostly us.
There's a couple billion people in the world, and a million other places we could be, but you're here with me. Take a moment just to take it in, 'cause every high and every low led to this. I'm just so glad you exist. Turned into caught up in a moment like it's just us in this room. All the right words at the right time, and you know them 'cause you know me. Quý quan viên Hai Hò, bạn bè, các đồng nghiệp gần xa, hôm nay hai gia đình chúng tôi hết sức vui mừng, phấn khởi, thống nhất tổ chức lễ vu quy cho hai con Tinh Thì Mỹ Linh và Đặng Đình Thiên Phúc. Thay mặt cho hai gia đình, từ đáy lòng mình, tôi xin gửi lời chào trân trọng nhất tới các ông, các bà, các bà con quan viên Hai Hò cùng bạn bè thân hữu gần xa. Lời chúc mừng sức khỏe, chúc năm mới tháng lời mới, và xin mọi người hãy nâng ly chúc mừng cho hạnh phúc của hai con và cho niềm hân hoan của hai gia đình. There's a couple billion people in the world, and a million other places we could be, but you're here with me. Take a moment just to take it in, just to take it in. 'Cause every high and every low led to this. I'm just so glad you exist.